Đồng chí, tôi là Lăng Vãn, bưu tá của bưu cục đoàn kết. Tôi có việc cần tìm giám đốc nhà máy các anh. Triệu Đức Cương gọi một cuộc điện thoại rồi gác máy. Rồi nói với Lăng Vãn, giám đốc chúng tôi đang họp. Lát nữa sẽ có người đến đón cô vào phòng họp nhỏ. Lăng Vãn vội vàng cảm ơn. Cô lấy ra một bao thuốc lá đưa cho 3 đồng chí ở phòng bảo vệ. Mỗi người 2 điều thuốc. Nụ cười trên mặt mọi người lập tức chân thành hơn hẳn. Đồng chí Lăng Vãn, bưu cục các cô. Đến nhà máy chúng tôi làm gì thế? Bưu cục đoàn kết của các cô cách chỗ chúng tôi không gần đâu. Tất nhiên là đến bàn công việc rồi ạ. Việc gì thế? Chưa bàn xong nên cháu chưa nói được. Dù sao nếu thành công thì sẽ là chuyện tốt. Cô đã nói vậy, họ cũng không tiện hỏi thêm cho ra lẽ. Mấy người họ tán gẫu bâng quơ sang chuyện khác. Dạo này thịt thà khó mua thật đấy. Vợ tôi đi xếp hàng mấy ngày liền rồi mà cứ đến lượt bà ấy là hết sạch. Đừng nói là thịt, ngay cả rau xanh cũng khó mua. Nếu nhà tôi không trồng tí hành tỏi rau thơm trong chậu hoa thì ăn mì đúng là nhạt nhẽo. Trứng gà cũng chẳng dễ mua đâu. Con dâu tôi đang ở cữ. Con trai tôi chạy qua mấy bến xe buýt mà chẳng mua được trứng, đường đỏ cũng không có luôn. Nghe nói là do kế hoạch của tỉnh điều động khẩn cấp đi rồi. Thiếu cả đường đỏ luôn ư? Chuyện gì vậy? Cháu chưa nghe mẹ nói bao giờ. Nghe bảo là do nguồn nguyên liệu có vấn đề. Tỉnh mình trước đây lúc thiếu lương thực, tỉnh Lân Sinh đã từng hỗ trợ chúng ta. Nên lần này phía Lân Sinh ngỏ ý cần đường đỏ là bên mình điều động hỗ trợ ngay. Chẳng trách đồng chí Hoàng Quế Hương không nói gì. Chắc là chuyện vừa mới xảy ra. Chú ơi, trứng gà và đường đỏ để cháu giúp chú nghĩ cách. Mẹ cháu làm nhân viên bán hàng ở hợp tác xã mua bán. Tối nay về cháu sẽ nhờ bà ấy canh mua giúp chú. Chú xem mình cần bao nhiêu. Đồng chí Tiểu Lăng, cô nói thật sao? Ôi thế thì tốt quá rồi. Cảm ơn cô nhiều lắm, đồng chí Tiểu Lăng. Chú đừng vội cảm ơn cháu. Cháu chỉ bảo mẹ cháu đi thử xem sao thôi. Cũng có khả năng là không mua được. Dù sao thì chú cứ chuẩn bị sẵn tiền và phiếu đi. Chú cho. Cháu xin số điện thoại của phòng bảo vệ các chú nhé. Ngày mai mẹ tôi có mua được hay không thì tôi cũng sẽ gọi lại cho anh. Vừa mới lấy được số điện thoại thì đã có người đến đón cô ấy. Mời đồng chí vào phòng họp chờ. Chào đồng chí, xưng hô thế nào nhỉ? Lăng Vãn, tôi là Lưu Mai. Chào đồng chí Lưu Mai. Tôi muốn hỏi một chút, bình thường thư từ bên đơn vị mình có nhiều không? Cũng khá nhiều đấy. Dù sao cũng phải liên hệ với nhiều đơn vị anh em. Đâu phải việc gì cũng gọi điện thoại được. Rất nhiều công văn cần phải gửi bưu điện. Ước tính một tháng gửi bao nhiêu? Chắc khoảng 100-200 bức. Lúc cao điểm thì tầm 200-300 bức. Lượng công việc này không nhỏ nha, lại còn là thư bảo đảm. Tầm 1 hào 2 đến 1 hào 8 một bức nhỉ? Vậy bình thường mọi người đều ra bưu cục gần đây gửi sao? Đúng vậy. Ký chủ thật là đỉnh cao. Đi làm việc riêng mà cũng không quên gây dựng sự nghiệp. Khi ký chủ nhận đủ 100 đơn thư công sẽ miễn 10 đơn phí bưu điện. Chi phí này hệ thống chịu. Miễn phí cho việc công thì có ích gì? Tiền có vào túi riêng được đâu. Thế này đi, mỗi khi tôi nhận đủ 100 bức thư, ngươi hãy lấy 10% ưu đãi đó, trực tiếp quy đổi thành tiền cho tôi. Tôi sẽ đổi thành nhu yếu phẩm tặng cho người làm trực tiếp. Hệ thống suy nghĩ một chút rồi đồng ý. Phần thưởng có thể hoán đổi, không có gì mâu thuẫn. Vừa thấy nó đồng ý, Lăng Vãn liền bảo nó thanh toán trước mấy khoản của mấy cụ già băng đỏ đi. Ký chủ, đây là phần thưởng cho việc công mà. Mấy cụ già đó là người của ban phố đúng không? Ban phố chẳng lẽ không phải là cơ quan nhà nước? Công việc của họ sao lại không tính là việc công? Hệ thống câm nín, chỉ đành chuyển tiền, chuyển xong là lặn luôn. Đang tự bé miễn làm phiền, không dám moi lên nữa. Hi hi hi, đồng chí Lưu Mai. Việc gửi thư bên mình là do ai phụ trách? Không giấu gì chị. Bên em có chương trình, cứ gửi đủ 100 bức thư sẽ được tặng một bánh xà phòng. Tính kiểu gì? Lăng Vãn cũng không bao giờ lỗ. Thậm chí còn có lời, chính sách này chỉ bưu cục em có. Cũng là do đơn vị em tự triển khai thôi. Các chi nhánh và cục khác đều không biết, thật chứ? Đồng chí Lăng Vãn, chi tiêu này cô cứ giữ cho tôi nhé. Tôi tìm cô gửi thư thực ra là các bộ phận tự gửi. Nhưng mà đã có xà phòng rồi thì việc này nhất định phải là của cô ấy, đồng chí Lăng Vãn. Chuyện này cô có thể đừng nói với người khác được không? Vậy cô cũng không được nói ra ngoài đấy. Cô cứ gom thư lại, mỗi ngày tan làm tôi sẽ qua lấy. Đồng chí Lăng Vãn, cô tốt quá, có chuyện gì to tát đâu. Giữa bạn bè với nhau thì nên giúp đỡ nhau chứ. Cô ấy và Lưu Mai
đã để lại số điện thoại liên lạc cho nhau. Vừa nói chuyện xong lại được mời đến văn phòng xưởng trưởng. Cháu chính là con gái của đồng chí Lâm Quân sao? Trông cháu rất giống bố mình. Bố cháu từng là một trong những kỹ thuật viên tôi kỳ vọng nhất. Thật đáng tiếc. Chào xưởng trưởng Thư, bố cháu thực sự rất yêu nhà máy. Cháu nhớ lúc nhỏ, bố thường kể cho cháu nghe về cải tiến kỹ thuật. Nhưng cháu chẳng hiểu gì cả. Mẹ cháu nói bố tốn công vô ích. Bố lại bảo mẹ không hiểu gì hết. Nói đó gọi là nắm bắt kỹ thuật từ khi còn bé. Nói đoạn, hốc mắt cô cũng đỏ hoe. Xưởng trưởng Thư, chuyện là thế này. Hôm nay cháu đến tìm bác là muốn hỏi xem công việc của bố cháu có thể đòi lại được không? Lúc trước khi bố cháu ra đi, công việc này đã được giao cho bác cả của cháu. Lúc đó mẹ cháu cũng hết cách rồi. Bà nội cháu đã lớn tuổi, lấy cả tính mạng ra đe dọa mẹ. Mẹ cháu là người phụ nữ không nghề nghiệp, dẫn theo cháu bị đuổi ra khỏi nhà, buộc phải tài giá. Lăng Vãn bắt đầu rơi nước mắt kể khổ. Nhưng cô nói cũng là sự thật. Thế nên rất nhanh Lăng Vãn đã nhận được tờ giấy từ khoa trưởng biên phòng nhân sự để được chuyển đổi công việc. Đơn giản vậy sao? Cháu cứ ngỡ sẽ khó khăn lắm. Các lãnh đạo sẽ đùn đẩy, nói về chính sách, nói về quy định, nói về việc họp bàn nghiên cứu. Không ngờ lại thuận lợi thế này. Cũng do công tác của xưởng chúng ta chưa chu đáo, để các cháu phải chịu thiệt thòi rồi. Công việc của bố cháu rất hệ trọng, vừa được giao lại vào tay các cháu. Lên khoa trưởng, ông xem sắp xếp thế nào đi. Về vấn đề kế nhiệm công tác của đồng chí anh hùng Lâm Thế Quân, cháu về viết một bản báo cáo về việc bồi thường cho góa phụ và con mồ côi của Lâm Thế Quân rồi nộp lên. Chúng ta sẽ thảo luận thêm, đồng thời phản hồi cho xưởng cơ khí dán thông báo đổi việc Lâm Thị Quý. Công việc giao cho mình lại còn có cả bồi thường. Mình được vận may đeo bám hay là nữ chính đi Tây Bắc trồng cây rồi, nên hào quang nhân vật chính thuộc về mình luôn. Thừa thắng xông lên thôi. Chiều nay đi đến xưởng vật liệu chịu lửa. Thế là Lăng Vãn hùng dũng đầy khí thế, đợi Liên khoa trưởng đến phòng nhân sự làm thủ tục. Liên khoa trưởng bị gọi đi giữa chừng có việc. Cô đứng ở hành lang chờ ông ấy. Không ngờ lại đụng mặt Lâm Ngọc Cần. Lăng Vãn, sao cô lại ở đây? Không lẽ cô đến đây vì công việc đó hả? Đúng thì sao nào? Công việc của bố cô vốn dĩ là của bố tôi. Hôm đó quả nhiên là cô giả vờ các người đến nhà tôi làm loạn một trận, chính là để cướp công việc. Nhưng cô nằm mơ đi. Công việc này bố tôi đã chuyển cho tôi rồi. Cô biến đi cho khuất mắt tôi đi.